Chào anh em, trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau so sánh về chất âm của hai chiếc loa được đánh giá rất tốt trong năm 2020 đến từ nhà Harman Kardon, đó là Aura Studio 3 và Soundstick 4. Đây là hai chiếc loa tương đồng nhau về công suất khi nó có củ bass giống nhau và củ loa tiếng rời hoặc tích hợp vào cái đầu loa mà thôi. Và bây giờ thì mình sẽ cùng bạn cùng clip nhé. To get some confidence, how many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Splendor, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away. Pretender.
number, I would let you know how I feel. Right up to me, stop dancing to the music and the cheese, like this was meant to be. Take my hand, I feel my heart beat, and I don't want this moment to stop. Time to go home, don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending. Come home with me, let's write a history. Tonight I'll make you see it's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out. It's all about us. It's all about us. There's a magic in your eyes, can't get enough. Feel your hands, the way you're touching me around my neck. Got chills. Sau khi nghe xong vào đoạn test thì anh em cảm giác như thế nào? Với Soundstick 4 thì đây là một chiếc loa 2.1, mình thấy nó phù hợp cho các thiết bị để bàn, hoặc là bạn hoàn toàn có thể đẩy nó ra phòng khách dùng để nghe nhạc và xem phim thì cũng rất là hợp lý. Với Aura Studio 3 thì mình nghĩ là các bạn hãy nên nhét nó vào góc tường. Khi đó thì chúng ta sẽ cảm nhận được sự cộng hưởng của chiếc loa này và cảm giác được âm thanh sẽ được lấp đầy căn phòng hơn. Diện tích mà bọn mình khuyến nghị là khoảng 30 m² đổ xuống. Và đó là tất cả những điều mà bọn mình muốn chia sẻ với các bạn về Harman Kardon Aura Studio 3 và Soundstick 4. Vẫn như mọi khi, nếu như anh em cảm thấy thích video clip này, đừng quên nhấn vào nút subscribe và nút like. Mình là Bai, đến từ AZ Tech Review.